Hồi sáng ông bà già có hỏi còn câu gì nè. Lỡ như sau này ổng bả nghèo quá rồi con còn ở bên ổng bả nữa không? Hay là bỏ đi thêm người khác? Bữa nay hỏi một câu thiệt bất ngờ luôn á. Giờ này chưa đủ nghèo hay sao mà còn muốn sau này nghèo nữa trời. Tôi chịu khổ nhiêu đây đủ rồi, muốn sau này tôi chịu khổ nữa hay gì? Mà con nói thiệt, con người con á, sống có tình cảm lắm á các cô chú. Đó, ông bà coi đi, có người trả 2 tỷ đó. Làm sao đó thì làm. Sống sao